Next, the fifth type level is a family private foundation trust. This is very powerful. This is very, that's the best one. I love it. Okay. Again, a trust is a creator, us, we are creator, a grantor, trustee, we are the trustee, and our family members, our children are also the co-trustee, junior trustee. Everyone, every single family member are part of the board of trustee of the trust. The beneficiary is the society. Now, this is the only trust that we don't have to name the beneficiary because it is implied the beneficiary is society. Because we don't know who that is, it's going to be society, benefit of the society. That's the only thing, that's the only trust allow us to not naming it, but imply the beneficiary. All the trusts we have to name specifically trustee, grantor, trustee, beneficiary. This is, remember we talked about this is the only trust that we don't have to name it, but it implies that the beneficiary is going to be the society, mankind, right? And obviously we have a trust property. A family private trust foundation is created, right? But so what it is, once it's created, we have to apply with the IRS to qualify for the tax exemption status, charitable entity 501c3. It's a charitable organization, right? We have to know how to do that applyment. And when we get approved for that, any donation to that trust are tax deductible or there's no tax on that. So as an individual or family, we can donate to this our own private foundation to deduct up to 30%, 30% cái adjust gross income của mình. Và nó hoặc là 20% nếu mà non-cash. If a cash donation, we can deduct up to 30% every year. If we donate, the more we donate, the better. We don't have to donate up to 30%. We don't have to donate anything. But whatever amount we donate, we can deduct against the AGI, adjusted gross income, so that we don't have to pay tax on that. Imagine it, because all the income eventually going to flow down to our 1040, right? Even we have corporation, rental, everything going to flow down to adjusted gross income. And from there, we can donate up to 30% and then deduct out of the amount, no tax on that. For the if a cash donation. So, but for the entity, for instance, the business private trust or complex private trust, we can deduct as much of the income as desired to this private foundation, right? So this will help to reduce the taxable income on the personal tax return, like W2 income or 1099 income, business income, or any entity tax return, right? So remember that. So that's why, remember this, at 25% right there, right? We don't have to pay it. We, or the 30% from business private trust coming down, that 30% right there, this 30% right here, right? The business trust can donate all that 30% to our private foundations. Then you don't have to go down this route. Or the complex private trust can donate all the 25% to private foundation. They don't have to pay out to person. Then we can eliminate completely no tax at all on these because of having that. Right? So let's do that. So it's powerful from that. But what is the requirement? The IRS requires that the private foundation spend a minimum 5% of the total asset value each year to maintain their exemption status. And it's not that hard. We go on that. What are the 5% expenditure rule? That include the component of donation and the administrative expenses together, right? So let's give an illustration example. We have a family of 4 who live in Washington, D.C. Okay, the husband, the wife, the daughter, and the son. Husband and wife both have the W2 income of 100,000 each year, right? A total of 200,000, right? They can donate up to 30% of that, which is they can donate up to 60% to their own family private foundation trust, right? So now look at the taxable income. If they don't have to do, they don't do that, they have a 200,000 income. If they do that, they have 140,000 income, okay? Now look at the difference. For federal tax,
$29,536 for the 200,000 versus $16,336 for the 140,000 income. Washington D.C. state tax 13,199 versus 8,099. Total tax difference 42,000 versus 24,000. We saved $18,300. Right now, if we did not have this, the $18,300 we pay for the government, we pay, and we hope that they will do something good for society, right? But we do this, we can save the 18,000, and that money stay in our own private foundation trust that we have control to how we use it, how we want to donate to society, organization nào mình muốn. Mình không phụ thuộc vào government để spend cái 18.300 của mình. And here example, what are donations? For instance, we can donate to the church, very simple. Okay, remember the 60,000 we donate to here, right? We only need to spend 5%, which is what? 3,000, a minimum of 3,000 a year for this 60,000. Now, how simple is it? Donation. Let's say we go to church every week, and we donate $25 each week, 40 weeks, 1,000. We go to đi chùa một năm 4 lần, lễ Phật đản, lễ Vu Lan, lễ mỗi lễ mình cúng dường chùa 100 đồng, 400 đồng. Easy. We donate to hội chữ thập đỏ để cứu viện trợ bão lụt hay một cái chuyện gì đó 500 đồng. We cho Doctor Without Border, bác sĩ cho 200 đồng. We donate to orphanage center in Vietnam 500 đồng. Right? We donate to our daughter club at school, spin debate club, they raise the fundraising 100 đồng. See, we have total control of these things. We can donate to our community hospital foundations 200 đồng. Right? We can donate to cancer aware walk at our community 200 đồng. We have total control where we want to donate money for the society, for the charitable work. We don't depend on the government of the 18,000. We pay them the tax. Easily spend 5%, right? But this is just one part of the 5% donation, right? There's our administrative expenses. Again, these are just illustration example here. We take a family trip to Vietnam to visit orphanage center. Airfare, hotel are deductible. We take a family trip to Bân Lụt, Bân France, right? Trong đó con gái mình có thể volunteer half the day to help the sickness, and we donate money. Our airfare, things like are deductible from our private foundation. We take a family trip to a safari trip in Africa to visit một cái endangered administration, một cái hội những động vật tuyệt chủng. That's a charity. We take a family trip to Hawaii to discuss about make an activity charity của gia đình làm mỗi năm. Deductible. Our 16 years old daughter mỗi tuần spend 1 tiếng để go through mấy cái thư mà của những hội từ thiện nó gửi quảng cáo, nó kêu gọi đóng góp, rồi discuss coi gia đình muốn cho tiền người này chỗ này. Cái hội private foundation mình trả tiền lương cho con gái mình 5.000 một đồng, 5.000 một tháng. It's administrative expense. Con gái mình nhận được 5.000 không đóng thuế, tại vì dưới cái minimum standard deduction. So basically, we can turn any family vacation trip into administrative expense as long as it's not related to charity work. These are just examples. And this part of the minimum 5% requirement. So it's easily to satisfy. So what happened to the rest of the 60,000 minus this? What if I need the rest of that leftover 60,000 to spend? I can't afford to just leave it in that trust like right there. Does that have to stay there? Yes. Once the money staying there, it's staying there. We cannot take out for personal use. Because the money has to be spent for charity-related expenses, including these administrative expenses, right?
The money there we can do investment, we can buy a house, we can earn income, everything. All I the see. income is earned, no tax, except the 1.39% investment tax, but there's no capital gain tax. Yeah. Foundation itself can earn more money if it needs to. Whatever the earning it receives, no tax on that. And that's proceed, the money in there. As a family, we control, we can spend that money for those charitable works, those administration expenses, as long we like. And it pass on one generation to the next generation, it lasts forever. We instill in our family, mình hướng dẫn những đứa con của mình làm những cái có cái tinh thần từ thiện, có lòng hảo tâm, giúp cho society, so they know it's a family time. Mình discuss những cái activity gia đình mình làm mỗi một năm. Right? Most of us, we already claim some source of charity donation in our personal tax return every year, right? I hope everyone was mình cho từ thiện chỗ này chỗ nọ một ý. Right now, instead of doing personal basic, we can use the foundation to do it from the foundation. We control this. Thì cái đó là tốt, là mình save tiền để cái tax chỗ kia. Nhưng mà nếu mà mình cần cái leftover tiền mà mình donate over to save cho tax, mình cần cái đó mà mình không can afford, thì là you can't do it. Or is there a way that the leftover money in that fund, can you spend it somehow to pay back for the business expenses somehow? Well, all the expenses related to the running these trusts is called this can be deducted. But let's say we want to, this is just a back way out. We want to take the money for personal use. We can have the trust, the foundation pay us salary, because we the chairman of the trustee, we the officer of the foundation. They can pay us a 20,000 salary, but then as a person, when we receive 20,000, we have to pay tax on that. Mm-hmm. We would have paid tax outside already, mm-hmm. right? If we did not donate it. Mm-hmm. But the whole point having this is not just to, so they can take out the money personally. Mm-hmm. The whole point having this to save tax, but the big picture, làm từ thiện, làm từ thiện cho gia đình. Dạy con cái mình biết cách làm từ thiện, và mình có thể spend những cái trip này gia đình together, được deduct từ tiền đó. Hồi trước mình đi du lịch rồi đó, mình phải bỏ, mình trả tiền, mình đâu có được deduct đâu, đúng không? Bây giờ mình du lịch, mình có cái lý do để mình đi về Việt Nam, để rõ ràng mình đi thăm những hội từ thiện. Hồi trước mình về Việt Nam mình đi chơi thăm bạn bè thôi, bà con thôi, con mình không biết gì hết. Bây giờ mình về Việt Nam mình dẫn con mình đến hội từ thiện, hội những người mù, những người trẻ mồ côi. It's powerful. Thì là cái đó tốt là cho mấy cái người mà afford được làm đó, cái mấy người mà cần tiền mà không afford mà to put it away for tax protection, then you can't afford to do it. You can't do it. No. Mình như thành thử Clemens nói có một cái câu chuyện hồi xưa, thời mà Đức Phật còn tại thế đó, có một bà cụ xin ăn, đúng không? Bà dùng một cái đồng tiền bà xin ăn được để mua dầu để cúng dường Đức Phật. Bà cụ đó có phước nhiều hơn là những người trưởng giả lúc đó. Là tại sao? Mình không phải giàu có mình mới cho từ thiện, mình phải có dư giả mình mới cho từ thiện. Nghe người nghèo mình vẫn có lòng từ thiện, mình vẫn có thể donate, mình có thể từ thiện. Nhưng mà bây giờ mình bình thường mình không có cái này, mình làm từ thiện thì mình chỉ trừ từ cái tiền lương mình personal thôi. Bây giờ mình tạo ra một cái quỹ này cho gia đình, quỹ từ thiện tư nhân này cho gia đình mình, thì mình sẽ làm từ thiện từ cái này. Mình không nhất thiết phải chờ mình có tiền 200.000 mình donate 60.000. Mình có thể income mình 20.000, mình có thể donate 1.000 vô cái này, rồi từ 1.000 đó mình cho một vài trăm cũng được thôi. Có mất mát gì đâu. Tại sao mình phải chờ mình giàu có mình mới làm? Anh Clemens ơi, cái này có thể dùng để mà cho chuyện gian dối được không? Là tỷ như là cái người mà tạo ra cái trust này đó, bây giờ đó, vì cái beneficiary là xã hội, thì mình không biết cái boundary của cái definition của xã hội là cái gì, nhưng mà bây giờ mình lấy thí dụ là một hội từ thiện, mà cái hội từ thiện đó là người bạn của mình, mà mình thông đồng với người đó rồi. Bây giờ mình tạo ra cái trust này để lấy tiền ra cho cái hội từ thiện đó, nhưng mà chính thật cái hội từ thiện đó mình là lấy tiền đại, tại vì mình thông đồng với người bạn mình.
thì cái đó là một cách, cái loophole, thì có cách gì để mà prevent cái đó được không? Dạ, anh nói rất là hay. Ví dụ như giờ anh tạo một cái trust cho anh đúng không? Gia đình anh Hoàng bá, và anh Vinh cũng tạo một cái trust, cái Family Foundation Trust cho gia đình Vinh. Bây giờ anh lấy tiền từ công trust này, anh donate cho cái foundation của anh Vinh là charity, anh deduct được 5%, anh meet cái minimum required 5% này. Anh Vinh nhận được cái tiền đó là một new donation, anh Vinh cũng phải required to pay 5%, anh Vinh lấy 5% donate lại cho foundation của anh, làm qua làm lại trên giấy tờ, no problem, tại vì cái charity nó là charitable organization, yeah. Nhưng mà cái lương tâm mình, that's the whole thing. Nó defeat cái purpose của cái foundation là thứ nhất là cho xã hội, và cái thứ hai là mình save được tax. Yeah. Mình không có lạm dụng nó, mình not abusing it, mình dùng nó để nó có kết quả hiệu nghiệm đúng thật, sự thật. Very good. That's how Bill and Melinda Gates, giống như có một cái tax return đây in 2019 á, họ nhận được tới hoặc investment tổng cộng 5.8 billion dollar, 5.8 tỷ đô la, và họ dùng cho những từ thiện, việc làm từ thiện là hết 4 tỷ đô la, và 1 tỷ đô la là cho những expensive administrative expense, trả salary cho những nhân viên đầy đủ. Then 5.8 tỷ đô la được tax deductible from whoever donated them. Very good. Clement còn gì nữa không Clement? Dạ không, nói chung là vậy thôi. Đây là tóm tắt lại là 5 cái level mà mình go over nhé. Very informative Clement. Có ai có thắc mắc gì không?